States of America. Chúng ta là một quốc gia đang suy tàn. Chúng ta là một quốc gia thất bại. We are a nation that has the highest inflation in Chúng ta là quốc gia có mức lạm phát cao nhất trong hơn 40 năm, nơi thị trường chứng khoán vừa kết thúc nửa đầu năm tồi tệ nhất trong hơn 5 thập kỷ. Chúng ta là quốc gia có chi phí năng lượng cao nhất trong lịch sử. Chúng ta đang không còn năng lượng độc lập hoặc năng lượng chi phối mà chúng ta chỉ có mới 2 năm trước đây. Chúng ta là một quốc gia đang cầu xin đất nước Venezuela và Ả Rập Saudi bán dầu cho. Chúng ta là một quốc gia đã đầu hàng Afghanistan, bỏ lại những binh lính và công dân Mỹ thiệt mạng cùng với những thiết bị quân sự tốt nhất trị giá 85 tỷ USD. Chúng ta là một quốc gia đã cho phép Nga tàn phá đất nước Ukraine, giết chết hàng trăm nghìn người và mọi chuyện sẽ chỉ trở nên tồi tệ hơn mà thôi. Chúng ta là quốc gia đã vũ khí hóa việc thực thi pháp luật chống lại đảng chính trị đối lập. Trước đây chưa bao giờ chúng ta thấy bất cứ điều gì xảy ra như thế này cả. Chúng ta không còn là một quốc gia có báo chí tự do và công bằng, nơi tin tức giả, những gì bạn nhận được. Chúng ta là quốc gia không còn được phép tự do ngôn luận, nơi tội phạm hoành hành hơn bao giờ hết, nơi nền kinh tế đang sụp đổ, nơi nhiều người chết vì Covid vào năm 2021 nhiều hơn so với năm 2020. Chúng ta là quốc gia đang cho phép nhà nước Iran chế tạo vũ khí hạt nhân khổng lồ và Trung Quốc đang sử dụng hàng nghìn tỷ USD lấy từ Hoa Kỳ để xây dựng quân đội đối đầu với chính chúng ta. Chúng ta là quốc gia đã hơn 2 năm qua không còn được tôn trọng hay là được lắng nghe trên toàn thế giới. Chúng ta là một quốc gia thù địch với tự do và tự do và đức tin. Chúng ta là một quốc gia có nền kinh tế đang gặp khó khăn. Các cửa hàng không có hàng hóa, giao hàng không đến nơi, và hệ thống giáo dục của quốc gia này được xếp vào cuối danh sách. Chúng ta là một quốc gia mà theo nhiều cách đã trở thành trò cười cho thiên hạ. Nhưng chúng ta sẽ sớm có được sự vĩ đại trở lại. Chính những người yêu nước cần cù như các bạn đã xây dựng đất nước này, và chính những người yêu nước cần cù như các bạn sẽ ra tay cứu lấy đất nước của chúng ta. Không có ngọn núi nào mà chúng ta không thể leo lên. Không có hội nghị thượng đỉnh nào mà chúng ta không thể đến được. Không có thách thức nào mà chúng ta không thể đáp ứng được. Không có chiến thắng nào mà chúng ta không thể có. Chúng ta sẽ không bị uống công, chúng ta sẽ không bị phá vỡ, chúng ta sẽ không nhượng bộ, mãi mãi và mãi mãi.
chúng ta sẽ không bao giờ nhượng bộ, chúng ta sẽ không bao giờ bỏ cuộc, và chúng ta sẽ không bao giờ lùi bước. Chúng tôi sẽ không bao giờ làm cho các bạn thất vọng đâu, vì mà chúng ta tự tin và đoàn kết lại với nhau. Những tên bạo Chúa mà chúng ta đang chiến đấu sẽ không đứng vững dù chỉ là một chút cơ hội, vì chúng ta là người Mỹ, và người Mỹ chỉ quỳ lại Thiên Chúa, và chỉ một mình Thiên Chúa mà thôi. Và đã đến lúc chúng ta nói về sự vĩ đại đối với đất nước chúng ta một lần nữa. Điều tốt đẹp nhất vẫn chưa đến. The best is yet to come. Mạnh suối trên non đã về sông an bình, về đây chung sức dựng xây đất nước này. Vượt những gian nan ta đền ơn nước Mỹ, niềm tin trong mắt và chân lý trong tim. Xin xe trên thân cho ta sức mạnh, họ sẽ tâm tư đúng thêm càng trưa. Mặc những dối gian, những ai phù phàng, mặc cơn giông tố vẫn cười. Maga, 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 Maga. Kề sát vai nhau trung thành với lý tưởng, dù ai ganh ghê, dù ai có căm thù, về giữ công bằng luôn bảo vệ hiến pháp, tự do nhân ái tình thương hãy vươn lên. Rồi cũng qua đi cơn đau ê chề, quay trở lại từ nay mãi mãi có nhau. Maga, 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 Maga. Mạnh suối trên non đã về sông an bình, về đây chung sức dựng xây đất nước này. Vượt những gian nan ta đền ơn nước Mỹ, niềm tin trong mắt và chân lý trong tim. Xiên xích trên thân cho ta sức mạnh, họ sẽ tâm tư đúng thêm càng trưa. Mặc những dối gian, những ai phụ phàng, mặc cơn giông tố vẫn cười. Maga, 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 Maga. Kề sát vai nhau trung thành với lý tưởng, dù ai ganh ghê, dù ai có căm thù, về giữ công bằng luôn bảo vệ hiến pháp, tự do nhân ai tình thương hãy vươn lên. Rồi cũng qua đi cơn đau ê chề, cùng nắm tay nhau đánh thang đi về. Vẫn nương vinh quang đã quay trở lại, từ nay mãi mãi.